Mời các bạn đã quay trở lại với Battlecry. Chiến dịch Phượng Hoàng được xem là một trong những dấu mốc nghiêm bẩn nhất trong lịch sử tồn tại của CIA. Có ý kiến còn cho rằng chiến dịch này đã gây mất lòng dân chúng hơn bất kỳ hành động nào khác của quân đội viễn chinh Mỹ và chính quyền Sài Gòn trong thời kỳ chiến tranh Việt Nam. Trong video ngày hôm nay, hãy cùng Battlecry tìm hiểu về chiến dịch thường ít được nhắc tới này nhé. Chiến dịch Phượng Hoàng. Từ cuối thập niên 1960, tại miền Nam Việt Nam, mạng lưới chính quyền cách mạng bí mật phát triển mạnh, có ảnh hưởng rộng rãi tới quần chúng nhân dân. Nhằm đương đầu với mạng lưới này, chính quyền Sài Gòn đã phối hợp với Cục Tình báo Trung ương Hoa Kỳ CIA thực hiện chiến dịch Phượng Hoàng. Phía Hoa Kỳ coi đó là một sự đe dọa lớn với mục tiêu chi phối và kiểm soát miền Nam Việt Nam. Mạng lưới này là cơ sở Việt Cộng theo cách gọi của người Mỹ, hay là mạng lưới cơ sở cách mạng theo các tài liệu của Việt Nam hiện nay. Các mạng lưới này đã cung cấp hậu cần, sức người và chỉ đạo đấu tranh chính trị cũng như quân sự của mặt trận giải phóng tại các làng xóm miền Nam Việt Nam. Mạng lưới cơ sở cách mạng đã cung cấp lương thực và vật dụng cho các lực lượng vũ trang địa phương hoặc là các lực lượng từ căn cứ gần biên giới, cung cấp thông tin tình báo, dẫn đường cho quân giải phóng từ miền Bắc vào, động viên nhân lực cho du kích và bộ đội chủ lực. Còn theo phía Mỹ cho rằng các mạng lưới này còn thu thuế, khủng bố và tuyển mộ thanh niên cho các lực lượng vũ trang của quân giải phóng. Hệ thống kể trên thì đã hoạt động ở miền Nam từ nhiều năm và thành thạo trong các phương pháp hoạt động bí mật. Chiến dịch Phượng Hoàng được Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA khởi xướng và chính phủ Việt Nam Cộng hòa phát triển nhằm đương đầu với hệ thống cơ sở cách mạng kể trên. Khác với các nỗ lực quân sự, chiến dịch Phượng Hoàng là hoạt động mang tính chiến dịch của cảnh sát quốc gia và được chỉ đạo bởi các ủy ban Phượng Hoàng, bao gồm đại diện phía dân sự và các tổ chức quân sự, bao gồm có kinh tế xã hội, các cơ quan tình báo và tuyên truyền. Chính quyền Việt Nam Cộng hòa thực thi những điều luật riêng áp dụng cho tội xúi giục chống đối và yêu cầu các công dân ủng hộ bằng cách cung cấp thông tin. Những điều mà người Mỹ muốn giấu kín. Diễn ra từ năm 1965 tới 1975, mà đỉnh điểm là các năm 1969 và 1971, chiến dịch Phượng Hoàng là một chuỗi các chương trình tình báo, ám sát bí mật được hoạch định với mục đích phát hiện và vô hiệu hóa cũng như bắt giam, chiêu hàng, giết hoặc là kiềm chế các cán bộ của mặt trận giải phóng miền Nam hay những người tuyển dụng và đào tạo các cơ sở cộng sản tại các ấp và xã miền Nam Việt Nam, cũng đồng thời là những người hỗ trợ các nỗ lực đấu tranh vũ trang. Khác với các hoạt động quân sự, đây là hoạt động mang tính chương trình của cảnh sát quốc gia và được chỉ đạo bởi các ủy ban Phượng Hoàng, bao gồm các đại diện phía dân sự và các tổ chức quân sự. Chiến dịch này được chỉ đạo bởi các chuyên gia tình báo Mỹ, ban đầu là Evan Parker, sau đó là Ted Shackley, cùng các cấp phó là Thomas Lyle, Donald Gregg và Richard Scott. Trong thời gian đầu, chương trình diễn ra trong bí mật. Sau khi các hoạt động dưới quyền chỉ đạo của hai đặc vụ Gary Roy và Kaczmarek gây ra cái chết của 23 người trong tháng 3 năm 1969, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đã phải công bố chính thức về sự tồn tại của chương trình này. Trong thời gian tiến hành chiến dịch Phượng Hoàng, CIA bị tố cáo là đã sử dụng các hình thức tra tấn một cách có hệ thống. Theo lời của Kay Barton Osborne, một sĩ quan tình báo quân đội tham gia chiến dịch, thì đã có nhiều hình thức tra tấn dã man như là đóng đinh vào tai người bị hỏi cung cho đến chết, trích điện vào chỗ kín của đàn ông và đàn bà, v.v. Trong suốt 18 tháng viên sĩ quan này tham gia vào chiến dịch, anh ta không thấy bất cứ một người nào có thể sống sót sau quá trình hỏi cung. Không chỉ đích thân thực hiện, các viên chức CIA còn huấn luyện cho các đơn vị địa phương của Việt Nam Cộng hòa những hình thức khủng bố như ám sát, tra tấn, tống tiền và các kỹ thuật khác để đối phó với các cán bộ nằm vùng. Việc này thì đã giúp cho các viên chức Mỹ đẩy những phần việc họ không thể làm một cách hợp pháp sang cho các lực lượng nước ngoài. Để lấy lại thể diện, CIA cũng đã tiến hành một cuộc điều tra toàn diện về những khai nhận của Osborne và bác bỏ một số chi tiết nhỏ trong lời khai của sĩ quan này. Nhưng về toàn cục thì sự tàn bạo của chiến dịch này là không thể chối bỏ. Chiến dịch Phượng Hoàng đã nỗ lực sử dụng các nguồn tin tình báo, tiêu diệt các cá nhân trong mạng lưới Việt Cộng nằm vùng. Một biện pháp của quân đội Mỹ nhằm vào mạng lưới Việt Cộng cơ sở là bố ráp và truy lùng. Theo biện pháp này, quân đội bao vây một làng, nghi vấn có mặt trận dân tộc hoạt động, sau đó là tra hỏi rồi dời dân chúng đi nơi khác. Một số chiến dịch nhỏ của chương trình Phượng Hoàng cũng dùng các biện pháp quân sự, ví dụ như phục kích quân giải phóng ở khoảng trống giữa các thôn ấp. Trên giấy tờ, những cán bộ mặt trận dân tộc bị bắt giữ, đối xử như một tội phạm hình sự, bị xử án và tù đày hoặc là hành hình, cũng có thể là bị thuyết phục để ly khai hàng ngũ những người cộng sản và quy hàng chính phủ. Tuy nhiên trên thực tế, rất nhiều người đã bị giết trong các cuộc đọ súng, đột kích hay là bị hành hình một cách tức khắc. Tới năm 1969, khi chiến dịch Phượng Hoàng mất đi tính bí mật và thu hút sự chú ý của báo chí, CIA dần rút khỏi chương trình này. Các tổ chức bí mật của Mỹ được thế chân bởi các cố vấn tình báo quân sự Mỹ và chú trọng vào huấn luyện, tổ chức nhân viên chính quyền Việt Nam Cộng hòa để duy trì áp lực với hệ thống cơ sở mặt trận dân tộc. Quá trình này phát triển cùng với tiến trình Việt Nam hóa chiến tranh. Các lực lượng chủ yếu được giao phó là bảo an và cảnh sát đặc biệt. Tháng 1 năm 1970,
có khoảng 450 cố vấn quân sự Mỹ hỗ trợ chính quyền Việt Nam Cộng Hòa trong khuôn khổ chiến dịch Phượng Hoàng. Sang tới năm 1972 thì chiến dịch Phượng Hoàng được giao cho cảnh sát quốc gia điều hành, một số thì rời sang các chương trình bình định nông thôn. Cho đến thời điểm quân đội Mỹ rút khỏi Việt Nam năm 1973, kết quả của chiến dịch Phượng Hoàng khá là khiêm tốn. Điều này cũng được giải thích là do hoàn cảnh đã không còn phù hợp khi mà hình thái chiến tranh đã thay đổi và mạng lưới cơ sở mặt trận dân tộc giải phóng không còn phổ biến nữa, bởi vì phần lớn cán bộ đã được đưa ra vùng giải phóng. Cũng theo một phân tích khác từ phía người Mỹ thì chiến dịch Phượng Hoàng là một phương cách hữu hiệu để diệt trừ các cán bộ nằm vùng. Nên khi lực lượng Cộng sản mở chiến dịch Xuân Hè 1972 và 3 năm sau là năm 1975 thì nguồn nhân lực đã không còn là của địa phương nữa, mà miền Bắc phải đưa người vào chiến trường miền Nam để tham chiến, vì các đơn vị Cộng sản nằm vùng đã bị miền Nam vô hiệu hóa. Tất nhiên, không ngạc nhiên khi mà phân tích của người Mỹ không bao giờ thừa nhận những kết quả bất lợi. Chiến dịch Phượng Hoàng đã gây ra hậu quả xấu đối với đời sống của người dân và làm tăng thêm sự bất mãn trong dân chúng. Chương trình này nguy hiểm ở chỗ nó bị sử dụng để đàn áp những người bất đồng quan điểm với chính quyền, bất kể họ có phải là người thuộc lực lượng cách mạng hay không. Chiến dịch Phượng Hoàng còn được gọi với cái tên là chương trình ám sát và bị chỉ trích là một ví dụ tiêu biểu của những hành động tàn bạo mà CIA đã tiến hành. Theo thống kê của người Mỹ thì trong năm 1969 đã có 6.187 người bị giết, 8.515 người bị bắt. Tới năm 1971, theo William Colby, cựu giám đốc cơ quan tình báo Mỹ CIA kiêm cựu ngoại trưởng Mỹ, thì số người bị giết trong chiến dịch này là 20.857 người, một con số khủng khiếp. Thế nhưng, con số của chính quyền Sài Gòn đưa ra thì lại còn cao hơn rất nhiều, là 40.994 người bị giết. Tuy nhiên, các kết quả lời khai cho thấy chỉ có dưới 10% số nạn nhân của chiến dịch Phượng Hoàng thực sự là mục tiêu của chiến dịch này. Sự kinh hoàng của chiến dịch Phượng Hoàng còn thể hiện ở chỗ cơ sở để định đoạt một đối tượng có phải là du kích nằm vùng hay không rất thiếu cụ thể, dẫn đến cái chết của hàng nghìn người không trực tiếp liên quan đến các hoạt động đấu tranh. Trong nhiều trường hợp, người này đã vu khống người kia để mượn tay quân đội Mỹ giết kẻ mình thù oán. Có nhiều ý kiến thậm chí còn cho rằng mục tiêu chính của các quan chức Sài Gòn trong chiến dịch Phượng Hoàng là tiền bởi CIA treo thưởng 11.000 đô cho mỗi cán bộ nằm vùng bị bắt. Với những người bị giết chết, số này bị giảm một nửa. Tham gia chương trình ám sát này còn có những người từng là tội phạm được CIA trả tiền. Theo lời một người trong số này thì chỉ cần thu thập vài cái xác chết để lấy tiền là họ đã có thể sống thoải mái. Một số sĩ quan địa phương thậm chí còn bắt những người vô tội để hoàn thành chỉ tiêu của CIA hoặc là nhận hối lộ của những người bị bắt để rồi thả họ. Chiến dịch Phượng Hoàng cũng góp phần làm trầm trọng đáng kể sự lũng loạn của hệ thống hành chính khi mà nhiều quan chức địa phương đe dọa người dân địa phương hoặc là tha bổng người bị bắt vì tiền. Có thể nói, chiến dịch Phượng Hoàng được xem là một trong những dấu mốc nhơ bẩn nhất trong lịch sử tồn tại của CIA. Có ý kiến còn cho rằng chương trình này đã gây mất lòng dân chúng hơn bất kỳ hành động nào của quân đội viễn chinh Mỹ và chính quyền Sài Gòn trong thời kỳ chiến tranh Việt Nam. Nhiều quan điểm cho rằng kết quả của chương trình Phượng Hoàng đã giúp an ninh nội bộ của miền Nam ít nghiêm trọng hơn giai đoạn trước. Tuy nhiên, điều này thì cần được xem xét kỹ lại, vì thực tế là quân giải phóng đã thay đổi hình thái đấu tranh từ nổi dậy sang hoạt động quân sự thuần túy, là quyết định được rút ra từ kết quả của cuộc tổng tiến công vào Tết Mậu Thân, cùng với cán cân lực lượng đang thay đổi rõ rệt. Khi mà chủ lực của quân giải phóng ngày càng lớn mạnh, trang bị tốt hơn, thì việc đánh du kích không còn là ưu tiên hàng đầu nữa. Bên cạnh đó, trong quá trình diễn tiến của các chiến dịch, lực lượng